Ngộ ha. Chỉ cần một chữ không hợp là có thể cắt đứt hết tất cả mọi mối quan hệ. Trên đời này làm gì có ai sinh ra mà đã hợp nhau đâu. Phải chăng là vì thương nhau, vì trân trọng nhau người ta mới ở lại thôi.